Hôm nay cho Hugo đi chơi. Cho Hugo ra quán nước. Tiện có thằng có fan Hugo sang chơi. Cho Hugo đi chơi. Hugo ơi. Hugo. Này. Quay mặt đây nào. Nhìn vào màn hình nào. Hugo. Ừ. Hugo đang thay lông. Mi ngồi bên đấy đi Mi. Ego rất là đẹp trai. Mỗi tội là Ego bị còi. Ok. Số Ego hơi bị lận đận chút. Ngày bé bị mất tháng rưỡi lớn. Khi lớn lên thì mất thêm tháng nữa. Cũng lại mất tháng rưỡi nữa. Ở trong tuổi lớn. Nên là Ego bị bé con. Rồi. Đi sang bên này. Cố gắng chăm bọn đàn em của Ego với Siro để cho có con đực nối dõi đàn cậu đi trước Loki và Marvin. Quay mặt đây xem nào. Ego ơi. Quay mặt đây. Nào. Quay mặt. Mặt đâu? Mặt của Ego đâu? Quay vào đây cơ mà. Nào. Ừ. Được. Nhấc cái chân này đây này. Nhích mông ra nào. Nhích mông ra. Nằm thế hả? Màu mảng lông rất là xuất sắc. À ừ. Rồi, ôm hôn thắm thiết rồi. Chào mọi người nhé. Hôm khác này cho Ego lên sóng sau.